Trong tuần, liên quan đến tình hình Biển Đông, dư luận quan tâm nhiều đến việc các nước Mỹ, Anh, Úc công bố thỏa thuận hợp tác an ninh quốc phòng. EU ra thông cáo công bố chiến lược về khu vực Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương. Trên thực địa, Indonesia triển khai tàu chiến và máy bay theo dõi hoạt động của tàu khảo sát HD-10 của Trung Quốc. Tổng thống Mỹ Joe Biden, Thủ tướng Anh Boris Johnson và Thủ tướng Australia Scott Morrison hôm 15 tháng 9 đã tiến hành họp trực tuyến công bố thỏa thuận hợp tác an ninh quốc phòng lịch sử mang tính bước ngoặt có tên AUKUS. Theo thỏa thuận, giới chức hàng hải và các chuyên gia kỹ thuật của ba nước sẽ hợp tác trong vòng 18 tháng tới để cung cấp cho Australia công nghệ tàu ngầm hạt nhân nhằm cải thiện khả năng răn đe trên khắp Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương. Dù không lãnh đạo nào nhắc tới Trung Quốc, song giới quan sát tin rằng thỏa thuận này là nhằm đối phó với việc Bắc Kinh mở rộng ảnh hưởng ở khu vực. Trước động thái này, Indonesia và Malaysia bày tỏ quan ngại về AUKUS có thể dẫn tới chạy đua vũ trang trong khu vực. Ngày 19 tháng 9, Bộ trưởng Ngoại giao Malaysia Saifuddin Abdullah điện đàm với Ngoại trưởng Australia Marise Payne, nhấn mạnh rằng thỏa thuận giữa ba bên có thể làm gia tăng căng thẳng ở khu vực, trong đó có Biển Đông. Ngày 16 tháng 9, EU ra thông cáo công bố chiến lược về khu vực Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương. Trong đó, EU nêu hành động cụ thể nhằm củng cố sự gắn kết với Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương, bảo vệ tự do hàng hải ở khu vực và nâng cao năng lực an ninh hàng hải của các đối tác. Đại diện ngoại giao cấp cao kiêm Phó Chủ tịch Ủy ban châu Âu Josep Borrell nhấn mạnh chiến lược của EU là nhằm hợp tác để duy trì một Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương tự do và rộng mở cho tất cả, không nhằm mục đích đối đầu. Ngày 16 tháng 9, Ngoại trưởng và Bộ trưởng Bộ Quốc phòng hai nước Australia và Mỹ tiến hành họp tham vấn thường niên và ra tuyên bố chung nhấn mạnh tầm quan trọng của việc đảm bảo quyền và tự do hàng hải ở Biển Đông, phù hợp với UNCLOS 1982. Bên cạnh đó, các bộ trưởng cũng bày tỏ quan ngại về các tuyên bố chủ quyền của Trung Quốc ở Biển Đông, kêu gọi Trung Quốc thực hiện nội luật phù hợp với UNCLOS, đồng thời tái khẳng định phán quyết Tòa trọng tài vụ kiện Biển Đông năm 2016 có tính ràng buộc pháp lý đối với các bên. Hai bên một lần nữa phản đối mạnh mẽ việc quân sự hóa các hành động gây mất ổn định tại khu vực trên Biển Đông. Trên thực địa, tuần vừa qua, Trung Quốc tiếp tục tiến hành tập trận quân sự trên Biển Đông, một cuộc diễn ra từ ngày 18 đến ngày 19 tháng 9 và một cuộc từ ngày 18 đến ngày 23 tháng 9, theo thông báo của Cục Hải sự nước này. Trong khi đó, Indonesia gần đây đã có những hành động cụ thể nhằm đối phó với Trung Quốc. Theo nguồn tin từ hãng Bernas News, ngày 13 tháng 9, Hải quân Indonesia đã điều tàu KRI Spontan áp sát theo dõi tàu khảo sát HD-10 của Trung Quốc trong vùng đặc quyền kinh tế Indonesia. Tư lệnh hạm đội 1 Indonesia xác nhận Hải quân nước này đã triển khai 5 tàu chiến cùng máy bay tuần tra đến biển Bắc Natuna để đảm bảo an ninh trong khu vực. Ngày 15 tháng 9, Bộ Ngoại giao Đức cho biết tàu hộ tống Bayern của nước này bị Trung Quốc từ chối cho cập cảng trong thời gian thực hiện hải trình kéo dài 6 tháng tại Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương. Ngày 17 tháng 9, hạm đội 7 của Hải quân Mỹ ra thông báo tàu khu trục mang tên lửa đường dẫn USS Barry đã tiến hành hoạt động đi lại thông thường qua eo biển Đài Loan, khẳng định những cam kết của Mỹ đối với khu vực Ấn Độ Dương và nhấn mạnh quân đội Mỹ sẽ hoạt động ở bất kỳ nơi nào mà luật pháp quốc tế cho phép. Ngày 16 tháng 9, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc có cuộc điện đàm với Tổng thống Nga Vladimir Putin. Hai bên khẳng định tiếp tục phối hợp chặt chẽ và hiệu quả tại các diễn đàn khu vực. Nhất trí rằng các tranh chấp ở Biển Đông cần được giải quyết bằng biện pháp hòa bình trên cơ sở tôn trọng luật pháp quốc tế, trong đó có UNCLOS 1982, đóng góp cho hòa bình, ổn định và thịnh vượng ở khu vực và thế giới. Cùng ngày, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã điện đàm với Thủ tướng Áo Sebastian Kurz. Hai thủ tướng khẳng định việc bảo đảm tự do hàng hải, hàng không, an ninh, hòa bình tại Biển Đông là lợi ích của cả cộng đồng quốc tế, ủng hộ giải quyết các tranh chấp bằng biện pháp hòa bình trên cơ sở luật pháp quốc tế, đặc biệt là UNCLOS 1982.